iPhone thì có iPhone 5, iPhone 6, mà cái GVM này thì toàn bộ trên Amazon đều là GVM slider. Hai cái chân máy gắn ở hai đầu, nhưng gắn như thế nào? Nên chịu khó đi với thằng quỷ này hơi bị bự. Cái nút giữa này có 2 công dụng, 3 công dụng. Công dụng đầu tiên là chọn. Chào mấy bồ, hôm nay mình sẽ chia sẻ với mấy bồ một cái món đồ chơi mới của mình. Cái này gọi là cái slider, giá của nó hơi chát một chút nhưng mà mình nghĩ là nó đáng. Mình có làm một cái timestamp ở description thì mình có ghi chú rất rõ ràng. Nếu mà mấy bồ mà không có thời gian mình có thể click vô cái phần mình tìm hiểu ha mấy bồ ha. Mình cũng có để sẵn những cái link về sản phẩm ở dưới, thì mấy bồ nào quan tâm có thể đi vô đó xem thông tin sản phẩm, giá cả. Ok, chào mừng mấy bồ trở lại với cái kênh đồ chơi thơm tho của mình. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với mấy bồ cái slider này, GB80QD, và độ dài của nó là 31 inch. Hơi bị phiền phức một chút là cái tên sản phẩm là GVM. Ví dụ như là iPhone thì có iPhone 5, iPhone 6, mà cái GVM này thì toàn bộ trên Amazon đều là GVM slider, thì như vậy sẽ rất là rối cho người mua. Mấy bồ vô cái trang web của GVM thì cái mã của sản phẩm nó sẽ hiện ra. Ok mấy bồ, nó xài pin nha mấy bồ. Cái sản phẩm này nó có pin, thì có cục pin của nó đây, GVM Great Video Maker, nhà làm phim tuyệt vời. Tên rất là sến súa. Và cái độ chạy của nó theo như mình nghiên cứu thì nó dùng cái chuẩn pin của Sony. Mình thì mình không phải fan của Sony nên mình không có biết, nhưng mà nôm na là xài của pin Sony rất là phổ biến, tiện dụng, tương đương với cái pin Sony NP-F750 hoặc là NP-F770. Đây là cái đồ điều khiển của nó, cái đồ control. Thì ở ngay đằng sau lưng nó có cái chỗ để mình gắn pin vô. Rồi, sau đó thì nó sẽ có một cái công tắc ở đây, nút on off ngay đầu này, mình sẽ mở lên và màn hình sẽ hiện lên. Ok, ở đây mình muốn show cho các bạn coi cái đồ này, tại vì nó có một cái ổ này là cái chỗ để mình cắm điện đây, đúng không? Nhưng mà nó cho mình một cái công tắc điện đây, nhưng mà lại không có dây điện, thưa mấy bồ, hơi bị ngộ. Nên là cái mình cũng sẽ xài pin thôi, tại vì không có dây điện. Rồi sao mà xài cái này? Mình nghĩ cái này cũng khá là phổ biến. Cái này là ok, DC 12V. Nếu mà mấy bồ có cái adapter 12V gắn vô thì chắc được, nhưng mà nó không có đi kèm. Kế tiếp thì sẽ dùng cái đầu video nào, đúng không? Chúng ta khi mà quay phim thì chúng ta sẽ không có dùng cái đầu tripod, cái đầu chân máy, mà mình dùng cái đầu để quay phim, nó gọi là cái video head. Thì dùng cái đầu video nào thì cũng có rất là nhiều cái đầu trên thị trường. Mình chuộng cái hàng của Manfrotto nên là ở đây mình sẽ chia sẻ về cái đầu Manfrotto thôi. Thì nó có 2 cái đầu mà mình thấy là phù hợp cho cái mục đích sử dụng của mình. Thì thứ nhất là cái gọi là BeFree, cái mã sản phẩm là MVH400AHUS, gọi là cái đầu BeFree Live Flute Video Head. Cái đầu thứ hai 502 Flute Video Head with Flat Base, là tại vì nó có một cái model khác là nó có cái bow, half bow, nửa cái quả cầu, dùng cho cái chân có cái nửa quả cầu, thì mình không có cái dùng cái đó cho cái slider này, mình cần cái flat để nó vô đây. Thì thật ra cái này nó hơi bị overkill cho cái máy của mình đang xài 80D thì nó hơi bị quá. Mình không khuyến cáo mua BeFree nha, mặc dù là nhẹ nhàng hơn, trong thanh lịch và giá cả mềm hơn, nhưng mà nó bị một cái lỗi kỹ thuật khá là nghiêm trọng đó. Nên chịu khó đi với thằng quỷ này, hơi bị bự, hơi bị nặng, nhưng mà nó được duyệt như mấy bồ. Thì 502, đó là cái chia sẻ của mình về cái phần đầu quay video của cái slider GVM này cho mấy bồ ha. Và bây giờ mình chuyển qua cái phần gọi là chân máy, mình sẽ dùng cái dạng nào thưa mấy bồ. Thì hiện giờ ở đây của nó là nó có sẵn cái đế ở dưới đây, ngay giữa này, ngay chính giữa, ngay giữa, tức là mấy bồ có thể gắn một cái
chân máy ở ngay giữa thôi, và nó sẽ chịu nguyên cái slider này. Cá nhân mình thấy là như vậy thì không ổn, có thể là gây nghiêng ngã đổ, nguy hiểm cho thiết bị của chúng ta. Mình khuyến cáo mấy bồ là mình sẽ dùng hai cái tripod, hai cái chân máy gắn ở hai đầu. Nhưng gắn như thế nào? Mấy bồ sẽ thấy ở đây có cái lỗ 3/8 ngay đây, hai bên như thế này. Mấy bồ lưu ý nha, khi mình gắn cái tripod vô thì cái tripod của mình ở đây, cái đầu này là 1/4, gắn vô cái lỗ đó 3/8 là không có vừa, nên mấy bồ phải dùng cái đĩa của mình ha. Cái đĩa này, cái này là nó tiêu chuẩn 3/8, rồi mình mới gắn vô trong đây mới là được. Sau khi mình gắn vô đây ở dưới cái lỗ này thì mình mới gắn vô cái đầu, rồi cái đầu này mới gắn vô cái tripod, nó mới nằm lên trên được ha. Mình sẽ demo cho mấy bồ xem một chút nữa. Mình sẽ chụp cái hình để cho mấy bồ coi cách mình gắn như thế nào ha. Là mình không có gắn trực tiếp cái đầu tripod vô cái slider được, không được, và không nên, tại vì nó sẽ cứng, trong khi mình cũng cần nó di chuyển. Có hai cái vấn đề được nhắc đến ở trên Amazon. Thì thứ nhất là cái dây beo, cái dây Cura này, thì khi mà họ mua về nó bị trùng, và họ nói là họ đã try để cho nó thử mấy ngày nó chạy cho nó thẳng ra hay không, nó giãn ra hay không, nhưng mà không, nó bị trùng luôn. Nên mình may mắn khi mình về thì mình kiểm tra cái dây Cura của mình thì nó rất là thẳng thớm, ngay hàng. Mình lưu ý cái dây Cura nếu mà mấy bồ mua. Cái thứ hai, cái này thì hơi bị ngớ ngẩn, nhưng mà nó cũng xảy ra. Cái đĩa ở dưới này, cái đĩa này nó bị ngược, giống như mấy bồ nhìn thấy ở đây là những cái hình tròn, thì ở cái mặt trong này nó có cái gờ nhựa. Cái gờ nhựa này thì nó hình chữ nhật, nên đó là cái mặt sau của cái đĩa này là nó có những cái ô hình vuông, hình chữ nhật, chứ không phải là hình tròn như chúng ta đang thấy ở đây. Thì không biết lý do nào người ta lắp ráp thì nó bị ngược, cái đĩa này nó lộn ngược mặt trong ra mặt ngoài. Như vậy thì khá là trầm trọng, và cái người mua đó thì họ phải gỡ ra rất là khó khăn. Con ốc này cũng ốc chuyên dụng, rất là khó khăn, gỡ ra mất công và mất zin. Theo như mình thấy thì hai cái lỗi đó đã được khắc phục ở cái phiên bản slider mình đang có trong tay 2019. Thì có thể là nhà sản xuất họ cũng đã lắng nghe những cái ý kiến đó và đã có điều chỉnh, hoặc là những người đó xui, mình may mắn không biết được. Ok, mình có tìm hiểu về trọng tải, tại vì thiết bị của mình cũng hơi bị nhiều cồng kềnh và nặng. Mình không biết cái slider này nó có handle nổi hay không, thì mình mới nghiên cứu ở trên mạng thì không thấy có thông tin nào về cái trọng tải của nó. Phải lần mò một hồi, hình như vô trang web của nó luôn, của GVM luôn, thì mới có một chút thông tin. Thì họ nói là 15 pound, tức là gần khoảng 7 kg. Thì mấy bồ có mua thì lưu ý cái thiết bị của mình có dưới 7 kg hay không. Ở đây mình sẽ đo thử cái sản phẩm, cái đồ của mình hiện giờ coi như thế nào, để cho mấy bồ ước chừng cái khối lượng đồ của mấy bồ. Tại vì mình có một cái máy quay thôi, bây giờ mình sẽ bỏ toàn bộ thiết bị của mình lên cân. Mình sẽ quay bằng cái điện thoại của mình. Ok, mấy bồ, mình sẽ cân toàn bộ cái thiết bị của mình ở trên cái bàn cân nhỏ này để xem là tổng bao nhiêu. Mình sẽ lấy cái điện thoại của mình quay, vì ở đây là mình hết rồi. Thì cái mấy bồ có thể thấy là mình có một cái microphone Rode Mini, cái máy 80D grip, một cái handlebar để gắn micro, rồi một cái đầu tripod 502, video head 502 của Manfrotto ở đây. Và tổng khối lượng của mình là chưa tới 10, tức là an toàn mấy bộ ha. Khả năng panorama và tracking của cái slider này rất là tuyệt vời. Tại vì để mà làm được vậy thì những cái slider khác rất là mắc tiền. Nhưng mà cái slider này theo cá nhân của mình thì nó cũng có một cái khuyết điểm nho nhỏ, tức là nó luôn luôn phải motor. Thí dụ như bây giờ mình đang tắt motor, mình không có cắm điện,
và mình tải không. Mình không có kinh nghiệm nhiều để xài những cái slider khác, mình không biết là cái mức độ nặng nhẹ như thế nào, nhưng mà đối với mình như vậy thì nó hơi nặng đó, nó không có được mượt mà, trơn tru lắm. Lỡ như mà hết pin hoặc là mình muốn quay tay thì không được như mấy bộ. Ok, sau đây mình sẽ nói về cái remote control. Thì mình đầu tiên mình sẽ cắm nó vô. Mấy bộ nhìn thấy nó có một cái móc ở trên nóc này là để mình gắn ở trên, đánh dấu ở trên cái phần top. Cắm vô. Chắc ăn để mình tắt nó đã. Để xuống. Rồi là nó lóc lại luôn. Cái đồ bấm nó là cái lóc, tức là mình không rút ra được, cũng là một cái lý do an toàn. Một trong những cái điểm mạnh đó là set một cái điểm A, B để nó chạy. Mình không có đi sâu vô cái này, nhưng mà mình sẽ giới thiệu cái cách mà các bạn chỉnh cái loop A, loop B. Mình bấm vô cái set start rồi ha, chọn cái điểm khởi đầu. Đó. Thì mỗi khi mà như vậy mình không thể nào chọn cái điểm hiện giờ được, tại nó không có cho mình chọn cái điểm hiện giờ, nên mình phải mua nó một chút. Rồi đó, mình bắt đầu mình di chuyển nó một chút bằng nút bấm bên phải cho nó di chuyển bên phía tay phải. Mình ngưng lại. Thí dụ như mình chọn cái điểm này đi là điểm A, mình sẽ giữ nó luôn. Nhớ các bạn, bấm giữ luôn. Rồi nó nhớ con số đó rồi, bạn bấm một lần nữa nó trở ra ngoài, 2 lần giữ luôn nó mới set được. Nó hơi bị rối, cái menu này hơi bị rối, nhưng mà nếu mấy bồ mà làm sao mà vô và trở ra lại được là thành công. Ok, mình sẽ ví dụ cái điểm end đi, set end. Vô cái set end, bấm ngay giữa. Mình sẽ đi qua một chút nữa. Bấm một cái thôi, bấm một cái là tự động nó đi luôn, không cần phải giữ nút nữa ha. Và trong lúc nó đi nó đi chậm, mình có thể mình tăng tốc độ lên, bấm nút lên để tăng tốc độ. Đó, nó nhanh lên 89%. Giờ mình có quyền mình ngưng lại. Ví dụ mình đây điểm B. Ok. Rồi mình bấm một cái nữa mình giữ luôn này mấy bộ. Rồi nó sẽ xếp thành cái đó, cái con số đó. Và mình giữ luôn một cái nữa. Nó trở ra, một khi nó trở ra là nó đã xếp được 2 điểm rồi đó. Đó, cái mình muốn nói ở đây là mấy bồ bấm giữ luôn để cho nó xếp cái điểm, và cái để mình biết là được rồi hay chưa thì là bằng cách là nó trở ra. Khi nó trở ra nghĩa là được, mấy bộ mà chưa có ra là chưa có được. Và bây giờ một cái mẹo của xài cái remote control này nữa là nó chỉ có nút lên xuống, nó không có cái nút mà để mình trở ra menu. Cái này là cái nút giữa này là select, là chọn, rồi lên xuống trái phải, lên xuống là mình lỡ tay mình tắt rồi. Ok, nhân tiện mình nói luôn, mỗi khi mà mấy bộ tắt á, là cái điểm A, điểm B mình set nó mất rồi. Đó là cái điểm yếu của cái sản phẩm này, là mình phải set lại. Ok, bây giờ mình sẽ vô đây mình setting lại từ đầu. Mình sẽ set start. Ví dụ giờ mình sẽ set start. Mình phải mua nó một chút mấy bộ ha mới set được nha. Rồi, mua nó một chút nữa. Mình ngưng lại, giữ luôn nút giữa. Rồi, giữ là một lần nữa. Hồi nãy là giữ luôn để giữ cái số đó, bây giờ giữ luôn một lần nữa để trở ra menu. Rồi, đó là cái điểm start. Mình sẽ bắt đầu qua cái điểm end, xuống dưới, qua đây lại. Tốc độ chậm quá mình thôi, mình tăng lên. Đây là 100% cho mấy bộ. 100%. Ngưng lại. Rồi, bây giờ mình giữ luôn nè để nó lưu lại cái vị trí này. Rồi, sau khi nó lưu lại rồi, mình lại giữ mua luôn một lần nữa để nó trở lại cái menu trước. Rồi, bây giờ mình lại giữ luôn một lần nữa để trở ra cái menu. Đây là cái mẹo mấy bộ nhớ dùng cái nút giữ luôn ở giữa này sẽ là cái nút mà gọi là return back, trở ra. Giữ luôn, trở ra. Rồi, bây giờ mình sẽ thử cái video shot. Mình sẽ thử cái auto mode. Mình sẽ thử cái auto loop cho mấy bộ xem cái điểm A, B mình mới set vừa rồi. Giờ mình sau khi mấy bộ vô đây bấm một cái cho nó chạy, mình sẽ tăng tốc độ một và mấy bộ sẽ nhìn.
cái điểm A và B mình hồi set hồi nãy. Mình sẽ tóm tắt lại một số cái điểm về cái control này. Tức là mỗi khi mà mấy bộ tắt cái công tắc này hoặc là rút pin ra, mất nguồn điện, thì sẽ phải set lại cái điểm A và điểm B ngay lần khi mình mở lại. Mất công phải set lại. Và cái thứ hai là cái menu, cái control nó xài hơi bị khó. Mấy bộ phải giữ luôn cái nút giữa này để gọi là back ra. Nó có hai công dụng. Nếu mình giữ luôn, đang chỉnh gì đó thì là nó save. Sau khi mà save rồi thì bấm giữ luôn, nó sẽ return back ra. Nên là cái nút giữa này có hai công dụng, ba công dụng. Công dụng đầu tiên là chọn. Mà mấy bộ lưu ý, kinh nghiệm cá nhân của mình thì không nên chọn cái điểm A, B gần cái này quá. Tại vì ở đây nó có hai cái nút đệm nhưng mà không đủ đâu. Đây lại là một khuyết điểm khác mà mình thấy của cái slider này. Đúng ra là khi mà có một cái vật cản đi thì nó phải tự động nó tắt. Có một cái relay, một cái tự động, thì nó khi mà vật cản thì tự động nó dừng lại đi cho nó an toàn, cho cái motor đừng có bị cháy. Tại motor này nó mạnh lắm nha mấy bộ. Đằng này là nó gặp cái này nó chạy luôn, rất là khủng khiếp. Nên lưu ý set cái điểm AB xa xa cái này một chút. Đây là khu vực nguy hiểm, mình không muốn cái motor mình nó đụng vô vậy rồi nó không tốt cho cái motor về lâu về dài. Không nên set AB quá gần cái này. Đó là lời khuyên mình dành cho mấy bộ. Sau đây thì mình sẽ có một số cái clip demo. Cảm ơn mấy bộ đã quan tâm theo dõi cái chia sẻ của mình về cái slider GVM Great Video Maker ngày hôm nay. Nếu như mấy bộ có thắc mắc gì, để lại câu hỏi ở dưới phần câu hỏi comment xuống dưới để mình có thể trả lời cho mấy bộ quan tâm. Và nếu như mấy bộ thấy cái video của mình nó hữu ích thì còn ngần ngại gì nữa mà không click like hay là subscribe cho mình đi. Mình sẽ giới thiệu với mấy bộ những cái đồ chơi khác độc hơn, hay hơn nữa. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.